Xin chào các bạn đã quay lại với căn bếp của cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một công thức làm bánh bao đặc biệt mà cả nhà mình ai cũng thích. Bánh bao là món ruột của con mình, bé rất thích ăn nên mình đã cố gắng tìm hiểu và thử nghiệm nhiều công thức khác nhau. Cuối cùng mình đã tìm ra một công thức làm bánh bao với vỏ xốp và mềm mịn, để lâu cũng không bị cứng, hương vị thơm ngon, lớp vỏ hoàn hảo và nhân bánh đầy đặn, chắc chắn sẽ làm hài lòng mọi người. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn chi tiết từng bước, từ cách làm bột, tạo hình cho đến hấp bánh bao sao cho đạt được kết quả tốt nhất. Các bạn hãy cùng theo dõi và làm thử ngay nhé. Nào chúng ta cùng vào bếp thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Chọn bột là một bước rất quan trọng để có được những chiếc bánh bao ngon, mềm xốp. Bột mì số 8 hay còn gọi là bột làm bánh ngọt có hàm lượng protein thấp, khoảng 8 đến 9%. Bột số 8 giúp bánh bao có độ mềm mịn, vỏ bánh trắng đẹp và không bị cứng khi nguội. Đây là loại bột lý tưởng để làm bánh bao. Nếu không có bột mì số 8 thì bạn có thể dùng bột mì đa dụng, bột mì số 11 đó, vì loại bột này cũng dễ kiếm hơn. Hôm nay thì mình dùng bột số 8 của Vĩnh Thuận và bột mì Red Lotus. Trên bao bì có in hình cái bánh bao. Loại bột này là nhãn hiệu nổi tiếng của Thái đó, giúp thành phẩm trắng đẹp, xốp mịn và thơm lắm. Cho vào tô 250ml sữa tươi, 10g men, 10g đường và dùng thìa silicon hòa tan men và đường. Sau đó thêm 250g bột mì, trộn đều cho đến khi thành một khối nhão ướt. Mình bịt kín lại và để ủ ở nhiệt độ phòng trong khoảng 1 giờ cho khối bột nở gấp 4 lần nha các bạn. Trong khi chờ bột nở, mình sẽ chuẩn bị phần nhân ha. Mình sơ chế các nguyên liệu để làm phần nhân. Hành tím và tỏi mình xay nhuyễn ra. Cà rốt mình bào vỏ và xắt thành sợi. Sau đó mình băm nhuyễn. Nấm mèo thì mình ngâm nở rửa sạch, dùng nấm mèo hoặc là nấm hương cũng được nha các bạn. Mình băm nhỏ ra. Để phần nhân mềm và phong phú hơn thì bạn có thể dùng hành tây băm nhuyễn hoặc là củ sắn bào sợi. Mình vắt nước và mình băm nhuyễn luôn. Cho vào tô 400g thịt nạc dăm, 100g cà rốt, 50g nấm mèo và 100g thịt mỡ xay nhỏ, 1 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng canh dầu mè, 2 cái lòng đỏ trứng gà để tăng thêm độ kết dính. Mình đeo bao tay vào và trộn đều cho hỗn hợp nhân này thật là đều nha các bạn. Lạp xưởng thì mình cắt thành những lát mỏng để cho vào nhân. Mình làm nhân có trứng thì mình dùng trứng gà hoặc là trứng cút đều được. Trứng gà thì các bạn luộc bóc vỏ và cắt đôi hoặc là cắt làm tư tùy theo ý thích nha. Trứng cút thì mình để nguyên và bao nhân xung quanh. Mình viên nhân lại thành những viên nhỏ. Nếu làm bánh nhỏ thì mỗi viên nhân khoảng 30 đến 40g. Còn làm bánh lớn thì phần nhân khoảng 50 đến 60g nha các bạn. Vo viên và mình cho vào sửng hấp khoảng 15 phút cho nhân chín. Mình hấp sẵn nhân sẽ bảo đảm được độ chín an toàn, không hấp lâu quá khiến bánh bị teo và nhăn nhúm nha. Bây giờ bột cái đã nở gấp 4 lần rồi, mình sẽ nhào bột luôn. Cho vào thau 800g bột mì, 1 muỗng cà phê vung muối, 130g đường, 2 muỗng cà phê bột nở. Nhớ là mình để tránh phần muối nha.
Dùng phới trộn đều lên. Sau đó thêm 340ml sữa tươi. Hai muỗng canh nước cốt chanh và 50g dầu ăn. Bây giờ mình dùng tay nhồi bột thành một khối mịn. Sau đó thì mình cho khối bột ra mặt bàn và mình nhào trong 5 phút nữa cho khối bột trở nên mịn và dẻo hơn ha. Chia khối bột thành 20 phần bằng nhau, mỗi phần khoảng 85g. Mình vo mỗi phần thành viên tròn và để bột nghỉ trong 15 phút nha. Sau đó thì mình lấy từng viên bột ra, vo tròn và ép dẹp lại. Dùng cây cán bột cán phẳng. Mình cán phẳng phần viền bánh để phần viền rộng ra và mỏng để mình xếp thành nếp nha các bạn. Đặt nhân vào giữa rồi mình gói kín lại. Tạo hình bánh bao nè. Nhớ bảo đảm là nhân không bị lộ ra ngoài nhé. Xếp nếp từng cái nhẹ nhàng như thế này ha. Rồi đến cái cuối cùng thì mình xoắn lại và bóp cho cái phần bột nó dính lại với nhau để không bị lộ phần nhân nha. Đặt bánh bao lên giấy nến hoặc lá chuối để tránh bị dính khi hấp ha. Làm tương tự lần lượt cho đến hết luôn nha. Mỗi cái bánh bao mình làm để riêng và cách xa nhau để bánh không dính vào nhau nha. Và mình cũng không cần phải che đậy gì hết. Để cho bánh được ủ tự nhiên tiếp xúc với không khí bên ngoài sẽ giúp bánh có lớp vỏ dai dai ở bên ngoài đó. Mình quay kỹ phần tạo hình này. Các bạn xem kỹ cách mình tạo hình bánh nha. Bánh sau khi đã tạo hình xong, mình để ủ ở ngoài 30 phút cho bột nở gấp đôi và sau đó đem đi hấp. Đun sôi nước trong nồi hấp. Sau đó mình giảm lửa xuống mức lửa trung bình. Cho một chút giấm vào trong nước hấp để bánh được trắng và thơm hơn nha. Đặt xửng bánh bao vào nồi hấp nè. Để rời không chạm vào nhau nha các bạn. Bánh sẽ phồng to hơn rất là nhiều. Cho nên một xửng mình hấp như vậy thì để khoảng 4 cái và cách xa xa nhau một chút ha. Hấp bánh bao trong khoảng từ 15 đến 20 phút. Khi bánh bao chín, vỏ bánh sẽ mềm, xốp và không bị cứng khi nguội. Lưu ý là để bánh không bị xẹp thì mình tuyệt đối không được mở bánh ra trong khoảng 10 phút đầu hấp bánh nha. Vì lúc này bánh đang tiếp xúc với nhiệt và nở mạnh.
Thời gian hấp ngắn nên mình ráng kiên nhẫn chờ đợi nha các bạn. Tuy nhiên nếu hấp bánh trong thời gian quá lâu cũng khiến bánh bị xẹp và chai đó. Các bạn có thể hấp trong sửng tre hay inox. Mình thích dùng sửng tre do không bị đọng nước. Nếu hấp sửng inox, bạn nhớ bọc nắp nồi bằng khăn vải mùng để nước không rơi xuống bánh ha. Bây giờ mình hấp bánh xong rồi, mình mở ra và xem thành phẩm nha. Wow, bánh nở to trắng muốt, nhìn ngon quá các bạn ơi. Thêm một vài lá ngò đặt trên giữa bánh cho bắt mắt hơn nè. Phần vỏ bánh mềm mịn, bóng bẩy. Các nếp gấp của bánh còn giữ nguyên không bị mất nếp. Bánh rất là mềm xốp nè. Mình bóp vào thì bánh đàn hồi lại ngay. Mình cắt bánh ra xem thử nha. Phần vỏ bánh được dàn đều và nở xốp nè các bạn. Bột bong lên trắng tinh nhìn thích ghê chưa? Đặc biệt là vỏ bánh thơm, không hề có mùi men. Phần vỏ bánh dai dai giống bánh bao mua ở ngoài tiệm nè. Nhân có chút mỡ nên không bị khô. Nhân thịt bên trong đậm đà với vị ngọt của thịt, mùi thơm của hành và nấm. Cắn miếng lạp xưởng và trứng nữa. Tất cả hòa quyện tạo nên hương vị ngon đặc trưng của bánh bao. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video này. Hy vọng với công thức và cách hướng dẫn của mình sẽ giúp các bạn tự tin làm bánh bao tại nhà để chiêu đãi cả gia đình và bạn bè nhé. Hãy để lại bình luận phía dưới để chia sẻ cảm nhận của các bạn hoặc nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi nào nhé. Chúc các bạn thành công và có những bữa ăn ngon miệng. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nhé. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.